Ngày hôm nay chúng ta sẽ bước vào một chuyến du hành lịch sử đầy kịch tính, nơi một quốc gia nhỏ bé giữa Thái Bình Dương, Nhật Bản, đã vươn mình trở thành một đế quốc rộng lớn, trải dài từ những hòn đảo nhiệt đới rực rỡ đến những vùng đất băng giá khắc nghiệt. Chúng ta sẽ khám phá những vùng đất mà Nhật Bản từng kiểm soát cùng với diện tích của chúng để xem Nhật Bản từng rộng lớn như thế nào vào đầu thế kỷ 20. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trên bờ biển Yokohama vào năm 1868. Trước mặt là những con sóng Thái Bình Dương vỗ vào bờ, mang theo hơi thở của một thế giới rộng lớn. Phía sau bạn là một đất nước vừa thức tỉnh sau hàng thế kỷ bị đóng cửa. Nhật Bản khi đó chỉ là một quần đảo với diện tích khoảng gần 380.000 km vuông, bao gồm có 4 đảo chính là Hokkaido, Honshu, Shikoku và Kyushu, cùng với hàng nghìn hòn đảo nhỏ khác. Nhưng cuộc cách mạng Minh trị đã thay đổi tất cả. Nhật Bản không muốn chỉ là một quốc gia nhỏ bé với những ngọn núi lửa như Phú Sĩ hay những cánh đồng lúa ở đồng bằng Kanto. Họ nhìn ra thế giới và tự hỏi, tại sao chúng ta không thể trở thành một đế quốc như Anh hay là Pháp? Đầu thế kỷ 20, Nhật Bản đã trở thành một cường quốc công nghiệp và quân sự. Những con tàu chiến đã rời cảng Nagasaki, những nhà máy thép đã mọc lên ở Osaka và quân đội được huấn luyện với kỷ luật thép. Nhưng để trở thành một đế quốc, họ cần đất đai, tài nguyên và quyền lực. Và thế là hành trình bành trướng bắt đầu từ những vùng đất gần nhất trên bản đồ địa lý của họ. Hãy di chuyển tầm mắt xuống phía nam Nhật Bản, nơi hòn đảo Đài Loan nằm ven Thái Bình Dương như một viên ngọc xanh giữa đại dương. Năm 1894, Nhật Bản và nhà Thanh Trung Quốc đụng độ trong chiến tranh Thanh Nhật. Cuộc chiến kết thúc nhanh chóng và hiệp ước Shimonoseki được ký vào năm 1895. Đài Loan với diện tích hơn 35.000 km vuông, bao gồm cả quần đảo Bành Hổ, chính thức trở thành thuộc địa đầu tiên của Nhật Bản. Với Nhật, đây là bàn đạp chiến lược để tiến sâu vào châu Á lục địa. Họ xây dựng đường sắt từ Đài Bắc đến Cao Hùng, mở rộng cảng Cơ Long và lập ra những trường học kiểu Nhật. Đài Loan được gọi là thuộc địa kiểu mẫu, nơi Nhật Bản muốn chứng minh khả năng cai trị vượt trội so với các đế quốc phương Tây. Nhưng đằng sau sự phát triển là một thực tế khắc nghiệt. Người dân bản địa bị ép học tiếng Nhật, văn hóa truyền thống bị kìm hãm, tài nguyên như gạo, mía và gỗ bị khai thác triệt để. Hãy tưởng tượng bạn là một người nông dân ở Đài Loan vào những năm đầu thế kỷ 20. Bạn thấy những đoàn tàu chở hàng hóa rời đi, nhưng gia đình bạn thì vẫn sống trong nghèo khó. Đài Loan chính là thuộc địa chính thức đầu tiên của Nhật Bản. Bây giờ, hãy chuyển hướng lên phía Bắc, nơi bán đảo Triều Tiên nằm giữa biển Hoàng Hải và biển Nhật Bản, như một con rồng uốn lượn giữa đại dương. Năm 1904, chiến tranh Nga-Nhật nổ ra và Nhật Bản đánh bại đế quốc Nga. Hiệp ước Portsmouth năm 1905 mở đường cho Nhật Bản buộc Triều Tiên ký hiệp ước Nhật-Triều, biến nước này trở thành nước bảo hộ. Đến ngày 22 tháng 8 năm 1910, Nhật Bản chính thức sáp nhập Triều Tiên, đặt tên là Chosen. Diện tích của Triều Tiên là hơn 220.000 km vuông, bao gồm cả bán đảo Triều Tiên, từ mũi đất Busan ở phía nam đến dãy núi Trường Bạch ở phía bắc. Triều Tiên với những ngọn núi hùng vĩ như Trường Bạch, những cánh đồng lúa ở đồng bằng sông Hán và những bãi biển ở Busan trở thành một mỏ vàng cho Nhật Bản. Họ khai thác than, sắt và cả sức lao động của hàng triệu người dân. Những thành phố như Seoul, Bình Nhưỡng bị biến đổi với những đại lộ kiểu Nhật, trong khi cung điện truyền thống của Triều Tiên, biểu tượng của vương triều Joseon, bị bao quanh bởi những tòa nhà hành chính Nhật Bản. Sự cai trị ở đây khắc nghiệt hơn cả Đài Loan. Tiếng Triều Tiên bị cấm trong trường học, người dân bị buộc lấy tên Nhật và văn hóa truyền thống như Hanbok hay lễ hội bị đàn áp. Bạn bắt gặp những con phố tại Seoul lúc bấy giờ. Trước mặt bạn là những lính Nhật với thanh katana sáng loáng, còn phía sau là những người dân thì thầm về phong trào kháng chiến. Triều Tiên với diện tích hơn 220.000 km vuông không chỉ là một thuộc địa, mà là một chiến trường tinh thần giữa sự sống còn của một dân tộc và tham vọng của một đế quốc. Tiếp tục hành trình, chúng ta di chuyển lên phía Bắc đến hòn đảo Sakhalin nằm giữa biển Okhotsk và biển Nhật Bản. Sau chiến thắng trước Nga vào năm 1905, Nhật Bản chiếm phần phía nam của hòn đảo này theo hiệp ước Portsmouth và đặt tên là Karafuto. Diện tích của Nam Karafuto vào khoảng 36.000 km vuông, chiếm nửa phía nam của đảo với những cánh rừng thông phủ tuyết và những bãi biển đá đen trải dài. Nhật biến Karafuto trở thành một trung tâm khai thác tài nguyên. Những khu rừng bạt ngàn bị chặt phá để lấy gỗ, trong khi những thị trấn như là Toyohara mọc lên với những ngôi nhà kiểu Nhật. Ngành đánh cá cũng phát triển mạnh với những con tàu rời cảng Kosakov chở đầy cá tuyết và cua. Nhưng Karafuto không phải là một thuộc địa kinh tế, nó còn là một tiền đồn quân sự, nơi Nhật Bản chuẩn bị cho những cuộc đối đầu với nước Nga. Những người định cư Nhật Bản sống chen chúc trong những ngôi nhà nhỏ, trong khi dân bản địa bị đẩy vào quên lãng. Với diện tích khoảng hơn 36.000 km vuông,
Karafuto là một thuộc địa nhỏ bé, nhưng nó cho thấy tham vọng của Nhật Bản không có giới hạn, ngay cả ở những nơi lạnh giá nhất. Bây giờ, hãy bay qua Thái Bình Dương, đến với những quần đảo nhiệt đới như là Mariana, Caroline và Marshall, những chấm nhỏ xinh đẹp giữa đại dương xanh thẳm. Sau Thế chiến thứ nhất, khi Đức thua trận, Nhật Bản được Liên đoàn quốc tế giao quản lý các quần đảo này vào năm 1919. Tổng diện tích của vùng ủy thác Nam Thái Bình Dương này là khoảng 2.149 km², bao gồm các đảo như là Saipan khoảng 115 km², Tinian khoảng hơn 100 km² và Palau 459 km², cùng hàng trăm đảo nhỏ khác. Nhật Bản trồng mía trên đảo Tinian, khai thác ngọc trai ở Palau và xây dựng căn cứ quân sự khắp quần đảo. Những hòn đảo này nhỏ bé nhưng chúng là những quân cờ chiến lược trong ván bài của Nhật Bản ở khu vực Thái Bình Dương. Người dân bản địa như những người Chamorro ở Mariana hay người Kanaka ở Micronesia bị đẩy ra rìa. Họ làm việc trong các đồn điền nhưng không được hưởng lợi từ sự phát triển mà Nhật Bản mang lại. Với 2.149 km², những hòn đảo dưới ánh mặt trời này vừa là thiên đường, vừa là chiến trường, nơi vẻ đẹp tự nhiên bị che mờ bởi tham vọng của đế quốc. Cuối cùng, chúng ta đến với vùng Đông Bắc Trung Quốc, Mãn Châu. Năm 1931, Nhật Bản dàn dựng sự kiện Phụng Thiên, một vụ nổ đường sắt nhỏ gần Thẩm Dương để lấy cớ chiếm đóng khu vực này. Và đến năm 1932, họ lập ra nhà nước Bù Nhìn Mãn Châu Quốc, đặt vua Phổ Nghi làm lãnh đạo tượng trưng. Diện tích của Mãn Châu vào khoảng hơn 1,1 triệu km², trải dài từ đồng bằng Tùng Hoa ở trung tâm đến dãy Trường Bạch ở phía đông bắc. Mãn Châu với những cánh đồng lúa mì bạt ngàn, những mỏ than khổng lồ ở Phù Thuận và những khu rừng rậm rạp ở Trường Bạch trở thành kho lương thực và xưởng công nghiệp của Nhật Bản. Những thành phố như Trường Xuân được xây dựng lại với những đại lộ hoành tráng như đại lộ Tân Kinh. Nhưng người dân địa phương, cả người Hán lẫn người Mãn phải sống trong cảnh áp bức. Với diện tích hơn 1,1 triệu km², Mãn Châu không chỉ là một thuộc địa mà là biểu tượng cho tham vọng vô hạn của Nhật Bản, nhưng cũng là sự khởi đầu cho sự sụp đổ của họ. Như vậy, vào thời kỳ đỉnh cao đầu thế kỷ 20, trước Thế chiến thứ hai, Nhật Bản đã mở rộng lãnh thổ từ những quần đảo nhỏ bé ban đầu của mình với diện tích hơn 370.000 km², trở thành một đế quốc khổng lồ. Hãy làm một phép tổng kết như thế này. Quần đảo Nhật Bản có diện tích hơn 370.000 km², Đài Loan là hơn 35.000 km², Triều Tiên hơn 220.000 km², Nam Sakhalin hơn 36.000 km², Nam Thái Bình Dương hơn 2.000 km² và Mãn Châu hơn 1,1 triệu km². Tổng cộng, diện tích của đế quốc Nhật Bản rơi vào khoảng 1,8 triệu km². Đây là một con số ấn tượng, gấp khoảng 5 lần diện tích của đảo Nhật Bản ban đầu. Từ những cánh đồng ở Đài Loan đến những ngọn núi ở Triều Tiên hay rừng tuyết Sakhalin đến biển xanh Thái Bình Dương và cả vùng đất rộng lớn Mãn Châu, Nhật Bản đã vươn mình trở thành một đế quốc trải dài hàng nghìn km trên bản đồ. Nhưng đến ngày 15 tháng 8 năm 1945, khi Nhật Bản đầu hàng trong Thế chiến thứ hai, giấc mộng đế quốc đã tan tành mây khói. Đài Loan trở về Trung Quốc, Triều Tiên giành độc lập và sau này bị chia cắt. Nam Sakhalin bị Liên Xô chiếm lại, các đảo Thái Bình Dương bị rơi vào tay Mỹ và Mãn Châu trở thành chiến trường giữa Quốc dân Đảng và Đảng Cộng sản Trung Quốc. Đế quốc rộng lớn hơn 1,8 triệu km² thu hẹp lại, chỉ còn hơn 370.000 km² như ban đầu. Câu chuyện này không chỉ là về chiến tranh và chinh phục, nó là cách địa lý định hình lịch sử, từ những con số khô khan cho đến những vùng đất mang dấu ấn của tham vọng, đau thương và sự kiên cường. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.